Quý vị thiện hữu kính mến, mấy ngày hôm nay, tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã tận tâm đi khảo sát lộ trình bộ hành sang miền đất Phật Ấn Độ sắp tới của thầy Minh Tuệ tại biên giới Thái Lan Myanmar rất kỹ lưỡng. Hôm nay ngày 9 tháng 12 năm 2024, anh Báu có chia sẻ những thông tin rất quan trọng về những kiêng kỵ ở Thái Lan cho cộng đồng và các thành viên trong đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ nắm được để áp dụng cho bản thân khi đoàn bộ hành đặt chân đến đất nước Thái Lan. Tôn giáo tín ngưỡng mời quý vị thiện hữu cùng theo dõi những thông tin chia sẻ chi tiết của tiến sĩ Đoàn Văn Báu trong nội dung video sau đây. Chào các bạn. Hôm nay là ngày mùng 9 tháng 12 năm 2023. Và hôm nay là ngày mà chúng tôi được nghỉ sớm và tối về sớm nên có thời gian để nói chuyện với các bạn. Và hôm nay tôi sẽ nói về hành trình trên đất Thái. Thì đoàn bộ hành và những người đi theo cũng như những người dân mến mộ sư Minh Tuệ sẽ cần phải làm gì trên đất Thái. Nếu như các bạn chưa một lần đến đất Thái, hoặc các bạn chỉ đi du lịch đơn thuần theo những tour, thì các bạn sẽ không phải va chạm với văn hóa địa phương, văn hóa bản địa, nên chúng ta cần phải lưu ý một số vấn đề. Đầu tiên là việc đi đứng. Đi đứng thì có thể là đi ở thành phố, nông thôn, ở trong rừng, thì chúng ta cần phải chú ý những cái giao tiếp cơ bản với người Thái và những điều kiêng kỵ đối với người Thái. Đất nước Thái Lan là một quốc gia rất sùng đạo Phật, nhưng không có nghĩa là họ mê tín dị đoan như ở Việt Nam chúng ta. Họ sùng đạo Phật, tất cả đều tin tưởng theo Đức Phật. Văn hóa của họ gắn liền với văn hóa của Phật giáo. Nhưng tuyệt đối tôi chưa nhìn thấy cái yếu tố nào gọi là mê tín dị đoan, nhưng họ luôn tin vào tâm linh. Chẳng hạn như thế này, khi bạn đi ở trong rừng thì bạn không được hút sao, đó là một điều kiêng kỵ. Nhiều khi đi trong rừng thấy suối reo, rồi chim hót, rồi cảnh vật rất là nên thơ, thì chúng ta có thể hứng thú lên và chúng ta hút sao, thì đó là một điều kiêng kỵ. Hoặc là đi trong rừng thì không nên gọi tên nhau, hoặc có ai gọi thì không trả lời, bởi vì theo quan điểm của người Thái là sẽ bị bắt đi. Điều này khá giống với ở Việt Nam. Hồi xưa nhà tôi cũng sống gần ở rừng, và cũng được bố mẹ, những người ở đó người ta căn dặn như vậy khi mà đi rừng, chứ không nên làm những điều đó. Hoặc khi đi vào rừng, chúng ta xâm phạm bất kỳ một cành cây, ngọn cỏ, hay thậm chí là những cái chuyện như là đi vệ sinh gì đó, thì chúng ta phải đều cầu xin tha thứ và trả lại cái sự nguyên vẹn cho thiên nhiên, cho khu rừng đó. Và quan điểm của người Thái thì mọi sinh vật có cây đều có linh hồn. Ví dụ như chúng ta đến ở một cái cây nào đó để xả nỗi buồn, thì đầu tiên là phải chắp tay xin phép, và sau đó rời đi rồi thì cũng phải chắp tay xin phép cảm ơn. Cái đó là về tâm linh, các bạn tin cũng được mà không tin cũng được. Nhưng khi đã đến một quốc gia, ở một cái vùng lãnh thổ, thì chúng ta nên tin theo những chuyện đó và thực hiện theo, thì bạn sẽ được gọi là được thoải mái về mặt tâm lý, và các bạn sẽ được bình an hơn. Đó là một số cái chi tiết như vậy. Còn khi đi ra ngoài đường thì đi như thế nào? Đối với đoàn bộ hành thì đương nhiên là đi hàng một, ngay hàng thẳng lối. Và cái việc ở Thái Lan một tăng đoàn đi khất thực, hay là một nhà sư thôi đi khất thực, cũng là việc rất bình thường, không có gì là lạ cả. Do đó là người dân rất là quý trọng các nhà sư, và khi gặp thì họ sẽ chắp tay, thậm chí họ quỳ xuống để dâng đồ ăn thức uống, và sẽ được tiếp đón rất là chu đáo. Nhưng mà đi đứng thì cũng phải
đúng với cái cung cách của các nhà sư. Nên là chúng ta vẫn phải đi một hàng, giữ gìn trật tự. Nên cái sự huyên náo của những người đi theo rất có hại. Tôi đương nhiên là những thầy minh tuệ và các sư nhỏ thì sẽ làm rất tốt điều này, và nếu như không ai quấy phá thì đương nhiên là sẽ rất là đẹp, cái đội hình rất là đẹp, nên không có vấn đề gì quá lớn. Nhưng có một chi tiết nhỏ mà những nhà sư ở Thái Lan và một số kiều bào ở đây có nói với tôi là đất nước Thái Lan tuy là một đất nước du lịch, có rất nhiều khách du lịch đến, nhưng chỉ cần có những cái bất thường thì họ cũng báo công an ngay. Đương nhiên là trong đoàn dẫn đoàn như hôm qua tôi nói là cũng có công an đi theo, có cảnh sát đi theo để bảo vệ. Nhưng mà những cái điều mà gây nên cái sự nghi ngờ bất thường cho người dân thì chúng ta nên tránh. Và một người có đề xuất với tôi là xin ý kiến thầy để đổi lại cái bát để đi khất thực đúng với cái bát ở Thái Lan. Các nhà sư hay đi, người ta còn có cả cái dây vải để đeo lên như thế này để cho đỡ nặng, và cái bát rất là to, thường làm bằng inox, bằng nhôm gì đó, nhưng mà người ta làm rất là tròn trịa, rất là đẹp, bằng nhôm cũng có. Thì nên đổi sang cái bát này thì sẽ hay hơn. Còn không, tôi nghĩ là không cần thiết phải có cái đai bằng vải để đeo. Cái đó là phần đi đứng như vậy. Còn nếu như mà nhiều khi mình dùng cái nồi cơm điện, lõi nồi cơm điện, thì người ta sẽ rất ngạc nhiên, và người ta không biết là nhìn y phục thì họ có thể đoán là nhà sư, nhưng mà nhìn vào bát thì người ta nghi ngờ, và khi để người ta có một cái gì đó hoài nghi thì không tốt. Nên tôi nghĩ là chi tiết này cũng cần phải xem xét. Rồi người Thái thì trong cái giao tiếp của người Thái thì chúng ta phải chú ý vấn đề gì? Người Thái theo cái văn hóa của đạo Phật, nên họ trong cái giao tiếp của họ, các bạn thấy họ nói năng rất là nhẹ nhàng và trầm tư, sâu lắng, chứ không ăn to nói lớn như là người Trung Quốc hay là một số người Việt Nam chúng ta. Nên khi mà giao tiếp thì chúng ta ngồi, ví dụ như hai người ngồi đối diện với nhau thì nói cái âm lượng vừa đủ nghe. Ví dụ như tôi đang nói chuyện với các bạn đây thì tôi tin chắc rằng các bạn sẽ nghe rõ, nên tôi không cần phải nói nâng lên một cái giọng điệu to lên, hay là nói nhỏ quá thì các bạn sẽ không nghe. Thì nói vừa đủ nghe. Và vào những nơi công cộng thì không nên gây huyên náo, ồn ào, gây sự chú ý. Họ không thích điều đó và họ sẽ không ấn tượng với điều đó. Và đối với người Thái thì họ sẽ rất tôn trọng khách, và ngược lại họ cũng muốn người khách tôn trọng. Các bạn thấy là gì? Người Thái có một kiểu chào rất đặc trưng, Savati, và cái tay luôn đưa ngay cằm như thế này, thể hiện sự tôn trọng, và họ cúi gập người như thế này, họ cúi gập người xuống. Thì chúng ta cũng tập cái kiểu chào này đi cho nó thuần thục. Ở trên đường đi thì có thể học những câu tiếng Thái thông dụng, và cách chào hỏi cũng như vậy thì sẽ phù hợp hơn. Các thầy thì có thể chào theo kiểu của các thầy, nhưng mà những người đi theo thì phải chú ý cái này. Ít nhất là phải biết tiếng Thái giao tiếp, và phải biết cách để giao tiếp, thể hiện cái sự cung kính, thể hiện cái sự tôn trọng đối với cái người giao tiếp với mình. Và bất kỳ một cái hành động nào đó chúng ta đều phải đáp lễ. Ví dụ như người ta đưa ra một cái, tặng cho chúng ta một cái gì đó thì chúng ta phải biết nói cảm ơn. Người ta nói cái gì đó thì chúng ta phải biết dạ vâng, khap, kiểu như vậy thì sẽ nhận được cái sự thân thiện của họ.
Và người Thái có một kiểu chào như vậy, và họ không thích bắt tay như người phương Tây. Và có một điều kiêng kỵ là gì? Chúng ta không được chỉ trỏ ai. Ví dụ như chúng ta dùng ngón tay chúng ta chỉ như thế này, cái này là cái gì, anh này tên gì, anh này tên gì. Như vậy đó là một sự khiêu khích. Họ cho rằng đó là một sự khiêu khích, nên chúng ta sẽ không làm như vậy, mà chúng ta chỉ cần chắp tay là người ta biết rồi. Và có một chi tiết nữa là chúng ta không được ôm vai ba cổ, vỗ vai. Người Việt Nam chúng ta thì mới gặp thì cũng muốn cho nó thân thiện nên sẽ ôm vai ba cổ như thế này. Thì người Thái không thích điều đó, nên chúng ta đừng làm những việc đó. Còn trong ăn uống á, thì các thầy đi thì thầy khất thực về thầy ăn, nên là chúng ta cũng không quan tâm lắm về điều đó, các thầy sẽ sắp xếp được. Nhưng mà trong đoàn đi thì sẽ có những thành viên có thể đi vào quán ăn hoặc là được người dân mời đến ăn cơm. Thì chúng ta phải chú ý là bữa ăn của người Thái cũng khá là cầu kỳ về thiết kế. Ví dụ như mỗi người đều có một cái dĩa riêng như thế này, một cái muỗng, một cái nĩa. Và khi mà người ta đưa ra một tô canh như này, người ta có cái muỗng trong đó, thì chúng ta không dùng cái muỗng của chúng ta múc vào tô canh đó. Như vậy người ta sẽ nghĩ lại. Và chúng ta cũng không nên gấp đồ ăn cho người khác. Họ có thể họ ngồi, họ nhìn, họ chưa ăn, chúng ta cứ tưởng là họ ngại hay gì đó, chúng ta gấp đồ ăn thì không cần. Lấy đũa chúng ta gấp đồ ăn cũng là một điều kiêng kỵ, nên chúng ta không nên gấp đồ ăn. Không nên dùng chung những thứ dùng chung để tách ra cái chén riêng của mình thì nên dùng. Ví dụ ăn món nào đó thì chúng ta lấy muỗng lên đĩa, chúng ta gắp ra để thôi chúng ta ăn, như vậy được. Còn những cái thức ăn như là canh gì đấy thì phải dùng cái muỗng ở trong cái tô canh đó để múc ra để ăn. Và khi ăn thì không để cho muỗng đĩa kêu loảng xoảng, để cái muỗng rơi vào trong đĩa hoặc là tạo ra tiếng kêu, như vậy là mất lịch sự. Hoặc là mỗi người có một cái phong cách ăn khác nhau, người ăn nhanh, người ăn chậm. Ví dụ như tôi ăn rất là nhanh. Tôi hồi xưa là sinh viên trong quân ngũ thì các bạn biết là nhà ăn rất là nóng, nên tôi ăn chỉ có 3 phút là xong bữa cơm, 5 phút đến 3 phút thôi. Thì mình lại phải điều tiết cái này, ăn từ tốn lại, chậm lại, nhẹ nhàng, chậm chậm, không phải ăn nhanh. Và khi ăn thì không tạo ra cái tiếng nhóp nhép hoặc là húp canh sùm sụp như vậy. Đó là một điều bất lịch sự. Thì đó là trong ăn uống, rồi trong giao tiếp là chúng ta chú ý như vậy. Và một chi tiết rất là quan trọng đó là chúng ta không được phép chụp ảnh, quay phim người khác khi chưa được sự đồng ý, khi chúng ta chưa xin phép. Nên cái việc mà các YouTuber có đến Việt Nam, hay là các bạn đi ra ngoài đường mà các bạn thấy các nhà sư, các bạn đưa máy ảnh lên các bạn chụp như vậy, thì người ta nghĩ các bạn là khách du lịch, người ta không chấp. Nhưng mà khi các bạn đã đi theo đoàn hay gì đó mà các bạn thực hiện những hành động như vậy thì là không được phép. Thậm chí người ta sẽ yêu cầu các bạn xóa cái tấm ảnh đó đi. Nên không được phép chụp ảnh người khác. Và khi chưa xin phép thì không được. Nên phải rất chú ý cái vấn đề đó. Nó thể hiện sự tôn trọng. Ngay cả khi mà các bạn ấy rủ tôi chụp hình chung thì tôi cũng phải hỏi là cái này có được đăng lên mạng hay không. Hoặc không nên đăng thì mình sẽ không đăng. Người ta rủ mình chụp hình chung đó, nhưng mà mình vẫn phải hỏi là có được đăng lên mạng hay không. Hoặc là các bạn cảnh sát nói tôi thử cái loại súng của Thái Lan đi, thì tôi hỏi là tôi nói tôi mấy cái này thì tôi không đăng, tại vì đăng nhạy cảm lắm nên không đăng. Thế bạn ấy bảo là cứ đăng đi không sao, nhưng mà phải che cái logo của cảnh sát Thái Lan lại là được. Nhưng mà tôi bảo là những cái súng đạn thì không nên đăng lên trên mạng xã hội, và tôi tôn trọng cái điều đó, và các bạn ấy cũng rất là vui vẻ. Thì đấy là về cái ứng xử giao tiếp, những điều kiêng kỵ cơ bản. Còn các bạn biết những điều kiêng kỵ gì khác thì các bạn có thể bổ sung thêm để giúp cho những cái người dân
khi đi sang Thái để gặp đoàn hoặc là những người cùng đi với các thầy sẽ có một cái văn hóa ứng xử để làm sao tạo được cái sự thân thiện, thiện cảm đối với người dân Thái Lan mà giữ được cái hình ảnh tốt đẹp của đoàn bộ hành là những người am hiểu về phong tục tập quán, nhập gia tùy tục và có kỹ năng giao tiếp ứng xử tốt. Cảm ơn các bạn. Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.